Một công thức nó đáng giá hàng triệu đô ạ, hàng triệu đô thực sự luôn. Vâng, xin chào các bạn đã đến kênh YouTube của Người Bình Thường Truyền Thông. Tôi là Đào Duy Tùng. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một công thức nó đáng giá hàng triệu đô ạ, hàng triệu đô thực sự luôn. Đây là một công thức mà tình cờ trong quá khứ mình đã nghe ở đâu đó một bên hình như là Action Code đã đưa vào ứng dụng. Nhưng mà thực sự là nó chưa được nhiều người biết đến ạ. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Đây cũng là một trong những công thức mà mình áp dụng để xây dựng thương hiệu hay là làm nội dung cho trung thực auto, trung thực land, hay là hoạt động phân tích về khách hàng mục tiêu, hay là thậm chí là có một thời điểm ngày trước mình đã dùng công thức này để làm nội dung chạy quảng cáo các bạn ạ. Thì công thức là như thế nào? Thì mời các bạn chúng ta vào trong cái phần chia sẻ của tôi ạ. Công thức này được thể hiện bởi những con số sau ạ. Đó sẽ là D này nhân với V cộng F sẽ phải lớn hơn R. Lớn hơn R. Vậy thì trong công thức này nó sẽ có 4 cái biến số ạ, 4 cái biến số. Thứ nhất đó là D. Tôi hay nói đó là dangerous. Dangerous tiếng Anh có nghĩa là nguy hiểm. Nguy hiểm. Thứ hai đó là V là vision. Vision nó có nghĩa là tầm nhìn, nhưng mà ở đây tôi tạm gọi là lợi ích đi các bạn. Lợi ích hay là cái đích đến mình sẽ được cái gì. F ấy, nó sẽ là first step. First step có nghĩa là cái hành động đầu tiên. Đó là hành động, mình cứ tạm gọi là hành động đi. Còn R nó chính là, tôi không biết tiếng Anh nó là gì, nhưng tôi chỉ biết nó là, mình tạm gọi là rào cản đi. Rào cản. Đấy, công thức này nó chỉ gồm 4 yếu tố thôi, nhưng mà nó trị giá hàng triệu đô các bạn ạ. Và nó sẽ giúp các bạn rất nhiều trong việc x3, x5 hay x10 doanh thu của công ty bạn hoặc là cá nhân bạn. Vậy thì trong công thức này nó sẽ chỉ có nhân và cộng mà dấu lớn hơn thôi. Vậy thì cái nguy hiểm này tôi hay gọi nó chính là vấn đề của khách hàng. Vấn đề của khách hàng gặp phải. Đó. Còn cái vision nó là lợi ích của khách hàng. Họ sẽ nhận được gì ạ? Đúng không? Cái first step đó là họ phải làm gì? Họ sẽ phải làm gì? Còn R là gì? Là những cái rào cản ngăn cản họ mà đến cái hành động thực thi, ví dụ như mua hàng hay xem nội dung hay xem quảng cáo. Đây là những cái ngăn cản này. Thì khi nguy hiểm càng lớn và lợi ích càng nhiều thì chắc chắn là cái tính hành động nó sẽ cực cao. Ví dụ nếu các bạn xem video này, các bạn sẽ có thể x5, x10 doanh thu, thì tôi đang ứng dụng chính cái công thức này vào cái bài video này. Cái V của nó chính là vision, là lợi ích. Lợi ích ví dụ ở đây các bạn có thể là x10 doanh thu, doanh số đi, doanh số cá nhân chẳng hạn. Đó, các bạn có thể x10. Hoặc là nếu các bạn không xem cái này thì các bạn sẽ bị đối thủ bỏ xa và bị đào thải. Vậy thì đây là hai cái nguy hiểm lớn nhất đối với lại một nhân sự mà họ làm về bán hàng chẳng hạn. Ví dụ như là một sale bất động sản. Đấy, thì đây sẽ là một trong những cái nguy hiểm lớn nhất của họ, và mất khách. Ví dụ thế. Vậy thì hành động của họ phải làm gì ạ? Họ phải theo dõi cái video này của tôi. Theo dõi. Đó. Vậy thì có những gì ngăn cản họ? Hiện tại đó là ngăn cản. Thứ nhất là tốn thời gian ạ. Tốn thời gian ngồi xem lung tung chém gió. Đó. Thứ hai, thời gian ở đây nó cũng chính là chi phí đối với họ. Chi phí. Nó là tiền. Thứ ba, nó là các công việc khác chi phối. Công việc khác. Hoặc là đơn giản họ đang giải trí thôi, họ không có nhu cầu. Vậy thì làm thế nào để họ muốn xem cái video này? Thì đây chính là một trong những cái ứng dụng công thức D nhân V cộng F lớn hơn R. Và công thức này thì thực sự là mình ứng dụng rất nhiều trong hoạt động của kinh doanh, hay là hoạt động của truyền thông, hay là hoạt động của các bạn làm quảng cáo. Vậy thì yếu tố của bán hàng nó nằm ở đây, trong đây là gì? Ví dụ các bạn bán bảo hiểm chẳng hạn, thì cái nguy hiểm của các bạn là đối tượng khách hàng có thể là không may mất mạng, hoặc là những cái hành nghề độc hại thì không nói làm gì nhá, nguy hiểm. Còn lợi ích là gì? Các bạn sẽ có một khoản để lại cho gia đình, cho những người thân yêu. Vì cái nguy hiểm này của bạn nó không phải là chỉ vấn đề bạn
không may mất mạng mà nó còn là cái câu chuyện nỗi lo cơm áo gạo tiền để lại cho gia đình, thì ai sẽ hỗ trợ trong cái khoản tài chính đấy? Và tài chính bao giờ cũng là nỗi lo lớn nhất của mọi người ạ. Đúng không ạ? Vậy thì bảo hiểm họ sẽ đánh sâu vào cái điều này, đúng không? Họ sẽ đánh sâu vào cái vấn đề khách hàng gặp phải. Nhưng có một thứ, đó là cái câu chuyện mà không may mà mất ấy, thì nó là vô thường, là cái thứ không báo trước được, không dự đoán trước được. Còn nếu chúng ta dự đoán trước được thì chúng ta sẵn sàng đi mua bảo hiểm mà, thậm chí mua rất nhiều luôn ạ. Nhưng mà chúng ta không dự đoán trước được. Thế nên để tăng thêm cái câu chuyện có thể bán được hàng, thì rào cản mà đối với những người ta không có tiền, không có nhiều tiền, tự nhiên bảo họ bỏ ra một năm 10 mấy triệu, 20 mấy triệu để mua một gói bảo hiểm mà phải đóng trong 15 năm thì là điều bất khả thi với họ, đúng không ạ? Thì ai cũng phải chết thôi, nhưng mà vấn đề là mình không biết mình chết lúc nào. Chính vì điều đó họ sẽ không mua bảo hiểm. Thế nên dân bảo hiểm họ sẽ phải tăng cái câu chuyện lợi ích này lên. Cái lợi ích này của họ tăng lên bằng gì ạ? Đó là họ tăng thêm cái câu chuyện, đó là nếu bạn gửi thì sau này bạn sẽ nhận lại số tiền với lãi suất như thế nào. Thì đấy là cái lợi ích của bảo hiểm. Họ tăng thêm cái giá trị đi, tăng thêm giá trị để khách hàng là gì? First step, lúc này khách hàng mới hành động, đó là cần tư vấn về gói bảo hiểm. Còn rào cản của khách hàng ở trong cái trường hợp mà tư vấn bán bảo hiểm nó nhiều lắm. Nó là tiền bạc này, chủ yếu là tiền bạc các bạn nhé, chủ yếu là tiền bạc. Thứ hai ấy, nó là uy tín. Uy tín của cái đơn vị bảo hiểm như thế nào. Nó có rất nhiều nỗi lo. Đấy, thì và thậm chí là lo bị lừa. Thì đây là tất cả những cái thứ mà chúng ta có thể giải quyết trong hoạt động bán hàng. Tương tự với ngành hàng khác, ví dụ như tôi làm nội dung thương hiệu ấy, thì D nhân V cộng F lớn hơn R nó sẽ ở đâu ạ? Khi mà chúng ta giật một cái tít tiêu đề ấy, khách hàng người ta sẽ dừng lại ở 3 giây, 5 giây đầu để người ta quyết định có xem hay không. Thì cái câu chuyện giật tít rất quan trọng trong cái nội dung mà chúng ta muốn làm. Vậy thì ví dụ nguy hiểm ở đây là gì? Nếu bạn không mua sản phẩm này thì bạn có thể mất mạng ngay vào ngày hôm sau. Nguy hiểm nó quá lớn, đúng không ạ? Nó còn lớn hơn cái câu chuyện lợi ích. Tôi chưa quan tâm lợi ích là gì, nhưng nguy hiểm này là bắt buộc tôi phải xem nội dung này chẳng hạn. Nó vượt hết tất cả các rào cản, vì mạng sống mới là cái quan trọng nhất. Hoặc chúng ta đánh sâu vào lợi ích chẳng hạn. Nếu xem video này các bạn có thể x10 doanh thu, đấy là lợi ích đó. Lợi ích đó. Vậy thì chúng ta dựa vào cái lợi ích đó thì chúng ta sẽ tiếp tục là có quan sát video này không. Thì first step đó là tiếp tục quan sát. Vậy thì quảng cáo nó sẽ là nếu các bạn mua sản phẩm này thì các bạn sẽ giải quyết được một cái vấn đề gì đó mà nó rất nặng, hoặc là ngay lập tức kiếm được 10 tỷ. Thì hành động các bạn là gì? Click vào cái liên kết này, hoặc là để lại số điện thoại bên dưới, chúng tôi sẽ hỗ trợ thêm. Thì hành động của họ chỉ là gợi ý cho họ. Cái app ở trong cái công thức này khi ứng dụng vào quảng cáo thì chúng tôi gọi là call to action đấy ạ. Call to action, chữ tôi hơi xấu nhé các bạn nhé. Thì call to action chính là cái hoạt động này, first step đấy, để khách hàng biết phải làm gì, kêu gọi hành động. Đó, vậy thì tất cả những cái thứ ấy sẽ là nó phải thắng được cái rào cản. Nếu rào cản mà quá lớn, mà giá trị sản phẩm của bạn ở cái bên D nhân V nó không đủ thì chắc chắn là khách hàng sẽ không mua hàng đâu ạ. Vậy thì dựa vào công thức này thì chúng ta cũng có thể làm được một thứ, đó là chúng ta sẽ biết là chúng ta phải nâng cấp sản phẩm như thế nào, phải gia tăng lợi ích nào. Chúng ta phải tập trung vào sản phẩm của chúng ta là thiên về nỗi đau, thiên về nguy hiểm, hay là thiên về lợi ích. Ví dụ như các bạn làm đầu tư ấy, thì sản phẩm đương nhiên là thiên về lợi ích rồi. Nhưng các bạn làm về sức khỏe ấy, thì nó thiên nhiều về nguy hiểm hơn. Có đúng không ạ? Vậy thì khi chúng ta biết ngành hàng của chúng ta thiên về cái gì thì chúng ta sẽ xoáy sâu vào đấy, và chúng ta tìm được tất cả những cái nguy hiểm hay những cái vấn đề mà khách hàng có thể gặp phải khi khách hàng không sử dụng sản phẩm của mình. Và chúng ta xoáy vào đó để chúng ta làm những cái nội dung, có thể là nội dung giật tiêu đề này, nội dung liên quan đến đầu video này. Ví dụ đây là một thứ gây ung thư cho rất nhiều gia đình. Nếu tôi quảng cáo đũa, ví dụ như ngày trước tôi có hỗ trợ một bạn làm đũa tre đấy ạ, thì tôi chỉ giật cái tít rồi. Đây là một trong những thứ ở trong bếp gây ung thư nhiều nhất cho người Việt Nam. Thì ngay lập tức ấy, cái ung thư ai cũng biết nó nguy hiểm như thế nào rồi, đúng không ạ? Tôi đánh vào cái nguy hiểm đấy, và cái nhận thức của khách hàng là phải xem cho nó là cái gì, đúng không ạ? Thì người ta sẽ tò mò, người ta xem, vì cái nỗi nguy hiểm nó quá lớn, nó quá lớn. Vậy thì cuối cùng nó là đôi đũa, và đôi đũa nó nguy hiểm như thế nào? Là nó do mốc. Mốc là nguyên nhân hàng đầu gây ung thư. Đó chỉ là những cái key đơn giản thôi, và dựa vào công thức này các bạn có thể
làm được rất nhiều thứ, từ tư vấn đến bán hàng. Vậy thì trong hoạt động bán hàng hay hoạt động làm nội dung quảng cáo hay hoạt động làm nội dung truyền thông, tôi đều xoay quanh công thức này. Nhưng công thức này là chưa đủ. Tuy nhiên nếu mà các bạn làm bán hàng ấy, thì công thức này sẽ là rất nhiều thứ. Các bạn sẽ phải phân tích rào cản của khách hàng là gì, khách hàng nó gặp trở ngại gì ạ, lý do gì mà khách hàng chưa ra quyết định, chưa hành động. Vậy thì nguy hiểm nó đã đủ lớn với khách hàng chưa? Vậy đối với khách hàng đấy như thế đã là nguy hiểm chưa? Ví dụ bạn có thể mất 100 triệu nếu bạn không xem video này, nhưng cái video lại chạy đến người có hàng chục tỷ, thì thực sự là họ không có nghĩa lý gì họ muốn xem cả. Nhưng hoặc là các bạn làm một cái video lợi ích, bạn sẽ kiếm ngay được 1 tỷ đồng đầu tiên nếu bạn xem video này trước tuổi 30. Thì những cái đứa mà dưới tuổi 30 nó sẽ xem như điên ạ. Nhưng mà dưới tuổi 30 mà nó có hàng nghìn tỷ rồi thì nó xem làm cái gì ạ? Đúng không ạ? Vậy thì khi mình biết đối tượng của mình, nguy hiểm là gì, lợi ích là gì, cái gì ngăn cản họ, thì mình sẽ biết là mình phải đánh nội dung như thế nào để mình có thể giải quyết được cái vấn đề của họ. Cái này có thể áp dụng trong hoạt động kinh doanh này, hoạt động tư vấn bán hàng này, hoạt động quảng cáo này, và cả hoạt động truyền thông nữa. Trong truyền thông thì tôi dùng nó để làm những nội dung giật tít. Những nhân sự mà đã làm việc cùng tôi ấy, từ nhân sự phòng kinh doanh cho đến nhân sự quảng cáo cho đến nhân sự về nội dung, tôi đều chia sẻ công thức này. Và các bạn áp dụng rất nhiều. Không tin thì mọi người có thể liên hệ được, có quen hoặc là những bạn nào mà đã là nhân sự của mình đã nghe công thức này thì các bạn sẽ hiểu thêm một lần nữa. Thì đây là một trong những cái key mà tôi chia sẻ với tính chất là cho đi, với phương châm và tư tưởng từ trước đến giờ vẫn là có không ăn được, chết không mang theo. Hãy chia sẻ với mọi người. Đây là tất cả những cái bài chia sẻ của tôi. Nếu các bạn muốn phân tích dựa trên công thức này về ngành hàng của các bạn thì hãy để lại bên dưới. Có thể tôi sẽ làm video phân tích về ngành hàng của các bạn dựa trên công thức này để các bạn thêm góc nhìn. Vâng, xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thấy video này thực sự hay và hữu ích thì hãy cho tôi xin một like. Đấy, và bình luận bên dưới là những cái vấn đề các bạn đang gặp phải thì mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ nhiều hơn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.